Chào các bạn, tôi là Nguyên Linh. Chúng tôi cùng với nhóm chuyên gia của bất động sản.com.vn tìm hiểu và đánh giá thị trường bất động sản Quảng Nam. Và ngay bây giờ, xin mời hãy cùng theo dõi chi tiết nhé. Tôi đang đứng tại phố cổ Hội An của tỉnh Quảng Nam. Và trong những năm gần đây thì thị trường bất động sản tại Quảng Nam đang rất là sôi động. Và Quảng Nam nằm top 2 trong 5 tỉnh của vùng kinh tế trọng điểm miền Trung. GRTP của năm 2021 tăng hơn 5%, giáp với Đà Nẵng và có nhiều địa điểm du lịch nổi tiếng như là phố cổ Hội An, Thánh địa Mỹ Sơn hay khu vực ven biển từ Điện Bàn tới Duy Xuyên. Quảng Nam được phân chia thành hai vùng chính, đó là quy hoạch phát triển vùng đồi núi phía Tây và quy hoạch vùng Đông Quảng Nam. Vùng đồi núi phía Tây gồm toàn bộ khu vực phía Tây tuyến đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi, diện tích khoảng 9.342 km². Mô hình phát triển vùng Tây Quảng Nam được định hướng tổ chức phát triển không gian vùng là các khu cụm công nghiệp. Bên cạnh đó, vùng đồi núi phía Tây cũng được định hướng phát triển các khu du lịch và dịch vụ theo mô hình nghỉ dưỡng, vui chơi giải trí, tham quan, sinh thái núi rừng, văn hóa lịch sử. Quy hoạch xây dựng vùng Đông Quảng Nam gồm toàn bộ địa giới hành chính, 9 huyện, thị xã, thành phố gồm Đại Lộc, Duy Xuyên, Quế Sơn, Thăng Bình, Phú Ninh, Núi Thành, Điện Bàn, Hội An và Tam Kỳ. Tổng diện tích lập quy hoạch khoảng 2.743 km². Khu vực này được định hướng phát triển kinh tế biển, du lịch, nông nghiệp, công nghiệp cao và sự sôi nổi của thị trường bất động sản Quảng Nam gần như tập trung toàn bộ ở khu vực phía đông của tỉnh. Và chúng tôi lựa chọn các địa phương sôi động như là Thăng Bình, Hội An, Điện Bàn hay Duy Xuyên để đánh giá chi tiết hơn. Đầu tiên phải nói tới Hội An, một đô thị cổ được rất nhiều du khách trong và ngoài nước yêu thích. Bất động sản tại Hội An chủ yếu là các khu dự án về nghỉ dưỡng, các khu đô thị phát triển theo phong cách nghỉ dưỡng nhằm khai thác tối đa lợi thế về du lịch. Khác với những đô thị có lợi thế về du lịch, thì các dự án tại Hội An không quá nhiều và ồ ạt như các tỉnh, thành phố khác do phải tuân thủ theo các quy định của quy hoạch và luật di sản. Trong 5 năm trở lại đây, Hội An xuất hiện nhiều khu nghỉ dưỡng kề tên như Gami Hội An, khu nghỉ dưỡng Fusion Oya Hội An, khu nghỉ dưỡng New Hội An City, tổ hợp căn hộ khách sạn Hội An Golden Sea. Hội An cũng hình thành các khu đô thị phục vụ cho mục đích an cư của cư dân như khu đô thị Hội An Ito Quảng Nam, khu dân cư La Vienne Hội An, khu đô thị Casamia Hội An, Tham Hội An, khu đô thị Trảng Kèo. Ngoài việc mua bán bất động sản tại dự án thì việc mua bán giao dịch các bất động sản thổ cư tại Hội An cũng diễn ra rất sôi động kể từ đầu năm 2016, cùng với thời điểm đó là sự bùng nổ của các dự án bất động sản tại đây và các vùng lân cận như là Điện Bàn hay là Đà Nẵng. Hội An cũng hình thành các khu đô thị phục vụ sự an cư của các cư dân. Về giá, theo mức tăng chung của thị trường bất động sản toàn quốc thì giá bất động sản tại đây cũng tăng mạnh trong vòng 5 năm vừa qua. Năm 2016 thì giá đất tại Tham Hội An có mức dao động từ 18 đến 23 triệu đồng một mét vuông, thì nay giá rao bán phổ biến ghi nhận ở mức 45 đến 50 triệu đồng một mét vuông. Đất nền khu đô thị Trảng Kèo vào năm 2016 chỉ ở mức trên dưới 10 triệu đồng một mét vuông, thì giá giao dịch hiện tại đều khoảng từ 30 triệu đồng một mét vuông. Biệt thự shop house tại một số dự án nghỉ dưỡng ở Hội An như Hội An Dior Quảng Nam, Casamia có mức giá hiện tại phổ biến dao động từ 10 đến 15 tỷ một căn. Đất thổ cư và nhà riêng tại Hội An cũng được rất nhiều nhà đầu tư ưa thích bởi vừa có thể đảm bảo được giá trị tài sản, vừa có thể tạo ra dòng tiền nhờ dịch vụ cho thuê và kinh doanh lưu trú. Hầu hết tất cả các xã phường tại Hội An đều có giao dịch rất sôi động trên thị trường, kể như Cẩm An, Cẩm Thanh hoặc Tân An. Vào năm 2017, có giá trung bình dao động từ 1 đến 6 triệu đồng một mét vuông tùy vị trí, thì tới năm 2021, giá tăng lên khoảng 6 đến 10 lần tùy vào vị trí. Ví dụ như tại Cẩm An, khu vực giáp biển An Bàng năm 2017 có giá là 8 triệu đồng một mét vuông, thì hiện nay giá trên 40 triệu một mét vuông. Theo dữ liệu chung của bất động sản.com.vn thì chúng tôi có biểu đồ về biến động giá chung của toàn thị trường như sau. Theo như đánh giá của chúng tôi thì đây là một địa phương có tiềm năng rất lớn về du lịch. Do đó nếu đầu tư ở đây, quý vị và các bạn chúng ta hãy cùng tìm hiểu thật kỹ về giá cũng như là vị trí. Chúng tôi đang có mặt tại khu dân cư Thống Nhất thuộc phường Điện Dương, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam. Điện Bàn là địa phương nằm giáp với Hội An và Đà Nẵng, lại nằm trên tuyến đường ven biển, do đó có lợi thế rất lớn về du lịch.
Và từ năm 2016 thì Điện Bàn sôi nổi với các dự án đất nền, và từ đó đến nay thì Điện Bàn luôn là nguồn cung cấp đất nền lớn nhất Quảng Nam. Năm 2016-2017, hàng chục dự án tung ra thị trường và đây có thể coi là giai đoạn nóng nhất của thị trường. Giá bán ra rất là rẻ, chỉ từ 3 đến 5 triệu đồng một mét vuông và chỉ cần từ 300 đến 600 triệu đồng đã có một lô đất nền. Tuy nhiên, trong thời điểm nóng này thì xảy ra rất nhiều bất cập do một số dự án không hoàn tất các thủ tục pháp lý nên dẫn đến việc lùm xùm kiện cáo của các nhà đầu tư sau này. Một số dự án tiêu biểu của giai đoạn này có thể kể đến như Coco Riverside City, Sun River City, Coco River Garden, Hera Complex Riverside, Mỹ Gia. Khoảng 3 năm gần đây, nguồn cung đất nền vẫn được liên tục bổ sung bởi các dự án. Đáng nói là trong 3 năm gần đây, mặt bằng giá đất nền tại Điện Bàn đang được thiết lập ở mức mới. Điểm chung của các dự án được mở bán trong giai đoạn này là các nhà đầu tư đang chú trọng về tiện ích và dịch vụ đi kèm. Các dự án đều có mức giá dao động là từ 15 đến 25 triệu đồng một mét vuông và người mua cần bỏ ra số tiền là từ 1,5 tỷ đến 2,5 tỷ để sở hữu một lô đất. Ngoài đất nền trong dự án thì đất trong khu dân cư và khu tái định cư cũng được người mua rất quan tâm bởi có pháp lý sổ đỏ rõ ràng. Năm 2017-2018, giá đất khoảng 8 triệu đồng một mét vuông và giá hiện tại từ 15 triệu đồng một mét vuông tùy vị trí. Tuy nhiên, người mua để ở có thể cân nhắc về các tiện ích và cơ sở hạ tầng chưa nhiều. Còn người mua để đầu tư thì có thể cân nhắc về mục đích đầu tư và tìm thời điểm, vị trí thích hợp. Bởi theo chúng tôi, đây là địa phương có tiềm năng lớn trong tương lai. Nhắc đến bất động sản Quảng Nam, chúng ta không thể không nhắc đến Nam Hội An với hai đại diện tiêu biểu là huyện Duy Xuyên và huyện Thăng Bình. Khu vực này phía Nam Hội An sở hữu cảnh quan bờ biển đẹp, di sản thánh địa Mỹ Sơn, các làng nghề nổi tiếng như làng lụa Mã Châu, làng chiếu Bàn Thạch và làng nước mắm Cửa Khe. Những năm gần đây, khu vực này có Vinpearl Nam Hội An, khu đô thị Nam Hội An City, dự án Nam Hội An Star Village Quảng Nam, Hội Anna. Một thị trường bất động sản khác mới nổi tại Quảng Nam phải kể đến là Núi Thành. Đây là thị trường đang hấp lực dòng vốn đầu tư đi cùng với sự phát triển của khu kinh tế mở Chu Lai và việc nâng tầm sân bay tại đây. Ngoài ra, việc kết nối giữa Đà Nẵng Quảng Nam thông qua tuyến đường du lịch ven biển và cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi đã góp phần kéo các địa phương lại gần nhau hơn. Dự án Vịnh An Hòa là một dự án nổi sóng thị trường Núi Thành thời gian qua. Khu đô thị sinh thái Vịnh An Hòa thuộc xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành có tổng diện tích là 99,6 ha với loại hình sản phẩm chính là đất nền. Quý 1 năm 2021, chủ đầu tư mở bán 105 nền đầu tiên tại dự án với giá trung bình là 10 triệu một mét vuông. Dự án tiêu thụ hết hàng trong vòng 3 ngày. Một tháng tiếp theo sau đó, thanh khoản của thị trường vẫn được duy trì tốt trên thị trường thứ cấp với mức giá khoảng 12 triệu đồng một mét vuông. Theo như dữ liệu của bất động sản.com.vn thì mức độ quan tâm đối với thị trường bất động sản Quảng Nam trong tháng 2, tháng 3 tăng so với tháng 1 năm 2022. Đặc biệt đối với đất nền dự án tăng 140% và đất thổ cư tăng 155,8%. Với những thông tin chúng tôi cung cấp thì hy vọng rằng các bạn đã có một cái nhìn tổng quát về thị trường bất động sản tại Quảng Nam để đưa ra quyết định đầu tư cho phù hợp. Nếu bạn muốn một không gian sống thoáng đãng, gần sông, gần biển và thuận tiện đi lại giữa hai khu vực là Đà Nẵng và Quảng Nam thì hãy lựa chọn Điện Bàn. Còn nếu như các anh chị chúng ta muốn đầu tư bất động sản tại Hội An thì tài chính phải gấp 2, gấp 3 lần so với Điện Bàn do quỹ đất tại Hội An không còn nhiều và đây cũng là một cách đầu tư để gia tăng tài sản trong dài hạn. Để biết thêm thông tin về các khu vực khác, các anh chị hãy truy cập vào website bất động sản.com.vn. Chúng tôi sẽ tiếp tục đánh giá các khu vực khác trên khắp cả nước. Xin chào và hẹn gặp lại!